Vụ nổ Tunguska. Bí ẩn từ thế giới siêu nhiên. Xin chào các bạn của Paranormal World Thế giới siêu nhiên, nơi chúng ta cùng nhau vén màn những bí ẩn sâu thẳm nhất của vũ trụ và lịch sử nhân loại. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau dấn thân vào một hành trình đầy kịch tính, trở về quá khứ, đến một buổi sáng mùa hè định mệnh, đã mãi mãi khắc sâu vào ký ức của những người chứng kiến và ám ảnh biết bao thế hệ các nhà khoa học. Hãy cùng tôi tạm gác lại mọi định kiến và tưởng tượng cảnh tượng sau. Đó là rạng sáng ngày 30 tháng 6 năm 1908, tại vùng đất hoang vu, lạnh lẽo nhưng đầy hùng vĩ của rừng taiga Siberia, thuộc đế quốc Nga cũ. Không gian tĩnh lặng của buổi sớm mai bỗng bị xé toạc bởi một tiếng nổ kinh hoàng. Một âm thanh chói tai đến mức nó được nghe thấy cách tâm chấn hàng ngàn cây số, làm rung chuyển cả một lục địa. Ánh sáng rực lửa bùng lên trên bầu trời, dữ dội hơn cả mặt trời, khiến những người chứng kiến từ xa cũng phải kinh hoàng. Và khi sự hỗn loạn lắng xuống, cảnh tượng còn lại là một sự hủy diệt không thể tin được. Hơn 2.000 cây số vuông rừng rậm đã bị san phẳng hoàn toàn. Khoảng 80 triệu cây bị đổ rạp như những que diêm, chỉ trong chớp mắt. Sức công phá được ước tính tương đương với hàng ngàn quả bom nguyên tử Hiroshima cùng lúc phát nổ. Nhưng điều khiến sự kiện này trở thành một trong những bí ẩn lớn nhất mọi thời đại không chỉ nằm ở quy mô của nó, mà còn ở sự thiếu vắng một cách khó hiểu của bằng chứng. Không một miệng hố va chạm khổng lồ nào được tìm thấy, không một mảnh vỡ lớn, không một dấu vết nào của vật thể gây ra sự tàn phá khủng khiếp đó. Mọi thứ dường như đã biến mất vào hư không. Đây chính là vụ nổ Tunguska, một câu đố mà các nhà khoa học, nhà thám hiểm và cả những người đam mê huyền bí đã cố gắng giải mã suốt hơn 100 năm qua. Liệu đây có phải chỉ là một sự kiện thiên văn tự nhiên, một thiên thạch bí ẩn đã bốc hơi hoàn toàn trong bầu khí quyển trái đất, để lại đằng sau nó một vết sẹo khổng lồ và vô vàn câu hỏi? Hay trong thế giới siêu nhiên của chúng ta có dám đặt ra một giả thuyết táo bạo hơn, thậm chí là liều lĩnh hơn, rằng đó là bằng chứng không thể chối cãi về sự tồn tại của những nền văn minh ngoài hành tinh, một UFO nào đó đã gặp nạn tại đây, hoặc thậm chí là một vụ thử nghiệm bí ẩn đã đi sai hướng? Trong video đặc biệt ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau quay ngược thời gian, đi sâu vào từng chi tiết, từng lời kể của nhân chứng và từng phát hiện của các đoàn thám hiểm. Chúng ta sẽ cùng phân tích những giả thuyết khoa học chặt chẽ nhất, song song với việc khám phá những ý tưởng vượt xa giới hạn của vật lý thông thường. Ký ức về ngày định mệnh 30 tháng 6 năm 1908. Để thực sự hiểu được sức tàn phá và tầm vóc bí ẩn của vụ nổ Tunguska, chúng ta cần phải cảm nhận được khoảnh khắc định mệnh ấy. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách lắng nghe những ký ức nguyên sơ nhất, những lời kể chân thực từ chính những người đã sống sót qua khoảnh khắc kinh hoàng đó. Dù họ ở rất xa tâm chấn, nhưng dư chấn của vụ nổ đã hằn sâu vào tâm trí họ. Hãy cùng trở lại ngày 30 tháng 6 năm 1908 để hình dung rõ hơn sự kiện này đã bắt đầu như thế nào. Phần 1. Ký ức về ngày định mệnh 30 tháng 6 năm 1908. Chúng ta vừa đặt chân trở lại ngày định mệnh đó, 30 tháng 6 năm 1908. Giờ đây, hãy cùng lắng nghe những lời kể trực tiếp, những mảnh ký ức vụn vặt nhưng chân thực từ những người đã trải qua khoảnh khắc kinh hoàng đó. Dù họ ở rất xa tâm chấn, hàng trăm, thậm chí hàng ngàn cây số, nhưng sự kiện Tunguska đã hằn sâu vào tâm trí họ như một vết sẹo khó phai mờ. Khoảng 7 giờ 17 phút sáng theo giờ địa phương, một ánh sáng xanh nhạt khổng lồ bỗng xuất hiện trên bầu trời Siberia. Nó lướt qua như một quả cầu lửa rực rỡ, để lại phía sau một vệt khói bụi dày đặc. Đối với những người dân sống gần khu vực sông Pokamenaya Tunguska, đó là một cảnh tượng khó tin nhưng đầy kinh hoàng. Một tiếng nổ chói tai, đinh tai nhức óc vang lên, theo sau là những cơn chấn động mạnh đến xé lòng. Hãy lắng nghe lời kể của S.B. Seminov, một người nông dân sống cách tâm chấn khoảng 65 km. Anh ta mô tả, vào thời điểm nổ, tôi đang ngồi trên hiên nhà bỗng giật mình ngã khỏi ghế. Một tiếng nổ khủng khiếp vang lên, sau đó là ánh chớp sáng rực. Một bức tường lửa bốc lên trên bầu trời, không thể tả được. Khi bức tường lửa đó biến mất, khói bắt đầu lan ra. Tôi cảm thấy nóng đến mức không thể chịu nổi. Ánh sáng mạnh đến nỗi làm mắt tôi hoa lên, tôi không thể nhìn thấy gì nữa. Thật khó để hình dung nỗi kinh hoàng và cảm giác bất lực của người đàn ông này khi đối mặt với một hiện tượng siêu nhiên đột ngột như vậy, một thứ gì đó vượt xa mọi định luật tự nhiên mà anh ta từng biết.
Xa hơn nữa, ở một ngôi làng cách tâm trấn khoảng 600 cây số, thị trấn Kirensk, các nhân chứng cũng báo cáo về những cột lửa khổng lồ trên bầu trời và những cơn sóng địa chấn mạnh làm rung chuyển mặt đất. Cửa sổ nhà bị vỡ, chén đĩa rơi loảng xoảng. Có người còn kể lại rằng cả căn nhà như đang nhảy múa trên mặt đất, một cảm giác hoàn toàn mất kiểm soát. Thậm chí, ở Preobrazhenka, cách 700 km, người dân vẫn cảm thấy những đợt sóng xung kích dữ dội. Họ kể rằng những trận động đất này không giống bất kỳ trận động đất nào họ từng trải qua. Chúng đến từ phía trên, từ bầu trời, chứ không phải từ lòng đất. Một sự thật khó chấp nhận đối với những người đã quen với sự yên bình của vùng đất này. Sức mạnh của vụ nổ không chỉ dừng lại ở mặt đất. Sóng xung kích từ vụ nổ lớn đến mức nó được ghi nhận bởi các trạm địa chấn trên khắp thế giới. Từ Irkutsk ở Siberia đến Tbilisi ở Georgia, thậm chí xa hơn nữa, các trạm quan sát ở Anh và Mỹ cũng ghi nhận những rung động bất thường này. Áp suất không khí thay đổi đột ngột đến mức những sóng xung kích này được ghi nhận cả trên máy đo khí áp ở London, thủ đô của một đế quốc cách đó hàng ngàn dặm. Điều này cho thấy quy mô của vụ nổ không chỉ dừng lại ở khu vực Siberia mà đã tác động đến khí quyển toàn cầu, một bằng chứng không thể chối cãi về một sự kiện có tầm cỡ hủy diệt. Không chỉ có vậy, một hiện tượng kỳ lạ khác cũng được ghi nhận trong nhiều đêm sau vụ nổ, kéo dài hàng tuần lễ. Đó là hiện tượng bầu trời sáng hay đêm trắng. Ở nhiều nơi trên khắp châu Âu, từ London, Paris cho đến Diêu tầm Petersburg, người dân báo cáo rằng bầu trời vẫn sáng rực vào giữa đêm, đến mức họ có thể đọc sách báo ngoài trời mà không cần thắp đèn. Nhiều người tin rằng đây là một dấu hiệu bất thường, một điềm báo từ cõi trên. Điều này không phải là cực quang, một hiện tượng tự nhiên quen thuộc, mà là một sự bất thường chưa từng thấy. Các nhà khoa học sau này giải thích rằng đây có thể là do lượng lớn bụi và các hạt nhỏ từ vụ nổ bị đẩy lên tầng bình lưu, tán xạ ánh sáng mặt trời ngay cả khi mặt trời đã lặn. Một hiện tượng siêu nhiên trong mắt người thường, nhưng lại có một lời giải thích khoa học, ít nhất là ở bề nổi. Tuy nhiên, sự trùng hợp và quy mô của nó vẫn khiến nhiều người phải suy nghĩ về nguồn gốc thực sự. Mặc dù vụ nổ xảy ra vào năm 1908, nhưng việc tiếp cận khu vực này là một thách thức vô cùng lớn. Đó là một khu vực hẻo lánh, không có đường đi, địa hình khắc nghiệt và bị chính trị Nga lúc bấy giờ cản trở bởi những biến động liên tục, từ Thế chiến thứ nhất đến cách mạng tháng 10 và nội chiến. Mãi đến năm 1921, tức là 13 năm sau vụ nổ, nhà khoa học người Nga Leonid Kulik mới dẫn đầu đoàn thám hiểm đầu tiên đến Tunguska, một khoảng thời gian dài đầy bí ẩn và phỏng đoán. Kulik, một nhà khoáng vật học chuyên nghiên cứu về thiên thạch, tin chắc rằng đây là một vụ va chạm thiên thạch. Ông đã dành cả cuộc đời mình để tìm kiếm bằng chứng, tìm kiếm miệng hố va chạm và những mảnh vỡ kim loại từ vật thể bí ẩn đó. Ông đã dành những năm tháng kiên trì nhất, vượt qua bao khó khăn tưởng chừng như không thể vượt qua. Từ những trận lũ lụt nhấn chìm các con sông, những dịch bệnh hoành hành trong rừng sâu, cho đến cái lạnh cắt da cắt thịt của Siberia, ông và đoàn của mình đã đào bới, khoan thăm dò khắp nơi, từng mét vuông đất, từng lớp đất đá, tìm kiếm một dấu vết dù là nhỏ nhất của miệng hố va chạm. Nhưng mọi nỗ lực đều vô vọng. Ông không tìm thấy bất kỳ miệng hố khổng lồ nào, cũng không tìm thấy bất kỳ mảnh thiên thạch kim loại lớn nào. Thay vào đó, ông chỉ thu thập được những hạt vi mô rất nhỏ, bằng mắt thường khó nhìn thấy, chứa silicat và magnetit cùng với một lượng lớn than đá. Những hạt này sau này được cho là có nguồn gốc ngoài không gian, nhưng chúng quá nhỏ để giải thích cho sức công phá khổng lồ và sự biến mất hoàn toàn của vật thể. Khi đặt chân đến khu vực bị tàn phá, cảnh tượng trước mắt Kulik và các cộng sự là một sự kinh ngạc tột độ. Một khu rừng rộng lớn, bị san phẳng một cách kỳ lạ. Hàng chục triệu cây thông, vân sam bị quật ngã, thân cây nằm song song hướng ra xa tâm điểm vụ nổ, như những que diêm khổng lồ bị đánh bật ra. Nhưng ở chính giữa khu vực này, một điều siêu nhiên đã xảy ra. Những cây ở tâm trấn lại đứng thẳng, chỉ bị cháy đen và mất cành, tạo thành một khu vực được mệnh danh là rừng đứng. Đây là một hiện tượng mà các vụ va chạm thiên thạch bình thường không thể tạo ra. Nó giống như một vụ nổ trên không trung, nhưng với sức công phá phi thường và một nguồn năng lượng không thể lý giải. Sự thiếu vắng một miệng hố va chạm rõ ràng và những mảnh vỡ lớn đã trở thành một bí ẩn lớn nhất của Tunguska. Nó khiến các nhà khoa học phải đau đầu và mở ra một cánh cửa rộng lớn cho vô số giả thuyết. Từ những giải thích khoa học dựa trên vật lý học cho đến những ý tưởng táo bạo nhất, vượt xa mọi suy nghĩ thông thường và chạm đến ranh giới của khoa học viễn tưởng. Những gì Kulik tìm thấy, hay chính xác hơn là những gì ông không tìm thấy, đã đặt nền móng cho những cuộc tranh luận không ngừng,
kéo dài đến tận ngày nay. Nếu không có miệng hố và không có mảnh vỡ, vậy cái gì đã gây ra vụ nổ Tunguska? Điều gì đã thực sự xảy ra vào buổi sáng định mệnh đó? Và phải chăng những bí ẩn này đã và đang dẫn chúng ta đến những ranh giới của khoa học, mở ra một cánh cửa cho những khả năng mà trước đây chúng ta chưa từng dám nghĩ tới, những khả năng có thể nằm ngoài tầm hiểu biết hiện tại của nhân loại? Giả thuyết thiên thạch người anh hùng thầm lặng hay kẻ tội đồ vô hình? Chúng ta đã cùng nhau nhìn lại những ký ức kinh hoàng và những phát hiện đầy thách thức từ những ngày đầu tiên. Giờ đây, đã đến lúc đi sâu vào các giả thuyết, những nỗ lực của con người để lý giải điều bất thường này. Đặc biệt là giả thuyết được chấp nhận rộng rãi nhất trong cộng đồng khoa học, nhưng vẫn còn đó những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Phải chăng kẻ gây ra vụ nổ siêu nhiên này chỉ là một khối đá băng đơn thuần từ vũ trụ? Liệu có phải một vật thể ngoài không gian đã nổ tung trên bầu trời, biến mất không dấu vết, hay còn ẩn chứa điều gì đó phức tạp hơn rất nhiều? Chúng ta sẽ cùng nhau phân tích giả thuyết thiên thạch, một giả thuyết tưởng chừng như đã có lời giải, nhưng khi nhìn sâu vào, vẫn còn rất nhiều điều bí ẩn. Liệu nó có phải là câu trả lời cuối cùng, hay chỉ là một lớp màn che phủ cho một sự thật siêu nhiên nào đó đang chờ được khám phá? Phần 3. Giả thuyết UFO, lời giải đáp của người ngoài hành tinh hay trí tưởng tượng vô hạn? Chúng ta đã cùng nhau khám phá những bằng chứng và lý thuyết xoay quanh giả thuyết thiên thạch, một lời giải thích có vẻ hợp lý đối với cộng đồng khoa học. Nhưng với một kênh như Paranormal World, thế giới siêu nhiên, chúng ta không thể bỏ qua một giả thuyết khác, một giả thuyết đã làm say mê và ám ảnh biết bao tâm hồn đam mê huyền bí. Vụ nổ Tunguska có phải là dấu vết của một vật thể bay không xác định UFO, hay thậm chí là một sự kiện liên quan đến người ngoài hành tinh? Từ những ngày đầu tiên của các cuộc điều tra, khi những câu hỏi về việc thiếu miệng hố và mảnh vỡ lớn không thể được giải đáp thỏa đáng bằng các lý thuyết thiên thạch thông thường, đã có những lời thì thầm về một khả năng khác. Một khả năng mà nhiều người coi là hoang đường, nhưng lại mang một sức hút mãnh liệt, rằng vật thể đã nổ tung trên bầu trời Siberia không phải là một khối đá tự nhiên, mà là một phương tiện đến từ một nền văn minh khác. Hãy cùng nhìn vào những điểm mà những người ủng hộ giả thuyết UFO thường đưa ra. Đầu tiên và quan trọng nhất, đó là sự thiếu vắng bằng chứng vật lý trực tiếp của một thiên thạch. Nếu đó là một thiên thạch khổng lồ, dù có nổ trên không, thì ít nhất cũng phải có những mảnh vỡ lớn hơn được tìm thấy, hoặc một miệng hố nào đó. Nhưng những gì Kulik và các đoàn thám hiểm sau này tìm thấy chỉ là những hạt vi mô nhỏ bé. Những người tin vào UFO lập luận rằng điều này hoàn toàn phù hợp với một công nghệ ngoài hành tinh tiên tiến, nơi các phi thuyền có thể tự hủy hoàn toàn sau khi gặp sự cố, hoặc biến mất mà không để lại dấu vết đáng kể. Một khả năng vượt xa công nghệ của chúng ta. Thứ hai là những lời kể của nhân chứng tuy ít ỏi và thường được ghi nhận nhiều năm sau vụ việc, nhưng lại chứa đựng những chi tiết kỳ lạ. Một số người dân địa phương thuộc bộ tộc Evenki đã kể lại rằng họ thấy một vật thể lạ bay lượn trên bầu trời trước khi vụ nổ xảy ra. Mô tả về vật thể này thường thay đổi, nhưng đôi khi nhắc đến hình dạng hình trụ hoặc hình đĩa, không giống với bất kỳ máy bay hay thiên thạch nào họ từng biết. Tuy những lời kể này không có bằng chứng xác thực và dễ bị sai lệch theo thời gian, nhưng chúng vẫn là những mảnh ghép quý giá đối với những ai tìm kiếm một lời giải đáp ngoài trái đất. Một khía cạnh khác được đưa ra là kiểu mẫu của sự tàn phá. Như chúng ta đã nói ở phần 1, rừng đứng tại tâm chấn vụ nổ là một điểm bất thường. Cây cối bị đổ rạp theo hình nan hoa từ một điểm trung tâm, nhưng những cây ở ngay tâm lại chỉ bị cháy đen và mất cảnh, vẫn đứng vững. Điều này gợi ý một vụ nổ xảy ra trên không, nhưng với một sức mạnh và hình thái lan tỏa kỳ lạ, có thể khác với một vụ nổ thiên thạch thông thường. Một số người suy đoán rằng đây có thể là dấu vết của một vụ nổ có hướng cụ thể, hoặc là kết quả của một công nghệ năng lượng lạ từ một phi thuyền ngoài hành tinh gặp trục trặc. Thậm chí, có những giả thuyết còn táo bạo hơn, cho rằng vụ nổ Tunguska không phải là một tai nạn mà là một sự kiện có chủ đích. Một số nhà lý thuyết UFO cho rằng đó có thể là một vụ thử nghiệm vũ khí ngoài hành tinh đã thất bại, hoặc thậm chí là một cuộc chiến giữa các nền văn minh ngoài hành tinh mà chúng ta vô tình chứng kiến hậu quả. Hay một ý tưởng khác, được ủng hộ bởi nhà văn khoa học viễn tưởng nổi tiếng Alexander Kazantsev vào những năm 1940, là phi thuyền ngoài hành tinh đã cố gắng ngăn chặn một thiên thạch thực sự va chạm với trái đất, nhưng trong quá trình đó, phi thuyền của họ đã bị phá hủy, hy sinh để cứu hành tinh của chúng ta. Nếu điều đó là sự thật, thì Tunguska không chỉ là một bí ẩn, mà là một ký ức về sự can thiệp từ thế giới siêu nhiên. Tuy nhiên, với tư cách là những người tìm kiếm sự thật trên Paranormal World,
chúng ta cũng cần phải nhìn nhận một cách khách quan. Mặc dù giả thuyết UFO đầy hấp dẫn và kích thích trí tưởng tượng, nó thiếu bằng chứng vật lý cụ thể và có thể kiểm chứng. Hầu hết các lập luận đều dựa trên suy đoán, những lời kể không chắc chắn, và việc diễn giải các bằng chứng mơ hồ để phù hợp với một ý tưởng đã có sẵn. Cộng đồng khoa học chính thống thường coi những giả thuyết này là khoa học giả, thiếu cơ sở và không thể được chứng minh theo phương pháp khoa học. Các hiện tượng như bầu trời sáng hay sóng địa chấn toàn cầu, dù bí ẩn, đều có những lời giải thích khoa học hợp lý hơn liên quan đến bụi khí quyển và sóng xung kích, và việc không tìm thấy mảnh vỡ lớn trong trường hợp thiên thạch băng hoặc thiên thạch xốp cũng hoàn toàn có thể xảy ra nếu vật thể bốc hơi hoàn toàn trong không khí. Dù vậy, chính sự thiếu vắng bằng chứng hoàn hảo của cả hai phía thiên thạch và UFO đã giữ cho bí ẩn Tunguska tồn tại. Nó giống như một tấm gương phản chiếu niềm tin của chúng ta. Liệu chúng ta tin vào những lời giải thích có cơ sở khoa học, hay chúng ta khao khát một điều gì đó vượt ngoài tầm hiểu biết, một lời thì thầm từ vũ trụ xa xăm? Những giả thuyết khác và sự tiếp nối của bí ẩn. Chúng ta đã cùng nhau khám phá hai giả thuyết lớn nhất về vụ nổ Tunguska, sự tác động của thiên thạch và sự hiện diện của UFO. Nhưng bí ẩn này còn sâu sắc hơn thế. Nó đã châm ngòi cho vô số ý tưởng khác, từ những lý thuyết khoa học kỳ lạ cho đến những suy đoán hoàn toàn mang tính siêu nhiên. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng điểm qua những giả thuyết ít được biết đến hơn, những lời giải đáp tiềm năng mà có thể bạn chưa bao giờ nghe tới, và xem xét tại sao bí ẩn Tunguska vẫn tiếp tục ám ảnh và thách thức trí tò mò của nhân loại cho đến tận ngày nay. Phần 4. Những giả thuyết khác và sự tiếp nối của bí ẩn. Chúng ta đã cùng nhau phân tích hai giả thuyết lớn nhất về vụ nổ Tunguska. Một bên là lời giải thích khoa học về thiên thạch, và bên còn lại là ý tưởng đầy hấp dẫn về một UFO bí ẩn. Nhưng trong thế giới của những hiện tượng siêu nhiên, nơi mà mọi khả năng đều có thể xảy ra, bí ẩn Tunguska còn châm ngòi cho vô số ý tưởng khác. Những giả thuyết này có thể ít được biết đến hơn, ít được cộng đồng khoa học chấp nhận, nhưng chúng vẫn mang một sức hút đặc biệt đối với những tâm hồn tò mò, khao khát khám phá những điều vượt quá giới hạn của sự hiểu biết thông thường. Hãy cùng vén màn một vài trong số những giả thuyết táo bạo nhất, thậm chí là hoang đường nhất, đã từng được đưa ra để lý giải về sự kiện Tunguska. Đầu tiên, hãy nói về giả thuyết lỗ đen mini. Đây là một ý tưởng nghe có vẻ chỉ có trong phim khoa học viễn tưởng. Một số nhà vật lý, chẳng hạn như Albert A. Jackson và Michael Perian vào đầu những năm 1970, đã đề xuất rằng vụ nổ Tunguska có thể là do một lỗ đen siêu nhỏ đi xuyên qua trái đất. Theo giả thuyết này, một lỗ đen có kích thước nguyên tử, nhưng với khối lượng cực lớn, đã lao vào hành tinh của chúng ta ở một điểm, gây ra vụ nổ khi nó đi vào và gây ra một vụ nổ khác khi nó đi ra ở phía đối diện của trái đất. Mặc dù lý thuyết này có thể giải thích tại sao không tìm thấy mảnh vỡ hay miệng hố va chạm, vì lỗ đen sẽ đi xuyên qua mà không để lại vật chất, nhưng nó lại cực kỳ khó xảy ra dựa trên hiểu biết hiện tại của chúng ta về vật lý. Hơn nữa, nếu một lỗ đen xuyên qua trái đất, nó sẽ gây ra những chấn động địa chấn lớn hơn rất nhiều so với những gì được ghi nhận, và sẽ tạo ra những dấu hiệu khác mà chúng ta không thấy ở Tunguska. Tuy nhiên, nó vẫn là một trong những suy đoán đầy tính siêu nhiên và kích thích trí tưởng tượng nhất. Tiếp theo là giả thuyết về phản vật chất. Một số nhà khoa học đã từng suy đoán rằng vật thể gây ra vụ nổ Tunguska có thể là một khối phản vật chất khổng lồ. Phản vật chất là một dạng vật chất đặc biệt. Khi tiếp xúc với vật chất thông thường, chúng sẽ hủy diệt lẫn nhau trong một vụ nổ giải phóng năng lượng khổng lồ. Nếu một cục phản vật chất bay vào bầu khí quyển trái đất và gặp không khí, nó sẽ tạo ra một vụ nổ cực mạnh, giải phóng năng lượng khổng lồ và không để lại bất kỳ mảnh vật chất nào. Điều này có thể giải thích cho sức công phá và sự thiếu vắng bằng chứng. Tuy nhiên, việc tìm thấy một khối phản vật chất lớn trôi nổi trong không gian là cực kỳ hiếm, và hiện tại chưa có bất kỳ bằng chứng cụ thể nào cho thấy phản vật chất là nguyên nhân của Tunguska. Giống như lỗ đen mini, đây vẫn là một giả thuyết nằm trong lĩnh vực của khoa học viễn tưởng nhiều hơn là khoa học thực tế. Một giả thuyết khác, ít huyền bí hơn nhưng vẫn gây tranh cãi, là về vụ nổ khí metan. Một số nhà khoa học Nga đã đề xuất rằng vụ nổ có thể là do sự giải phóng đột ngột một lượng lớn khí metan từ lòng đất, sau đó bị sét đánh trúng hoặc bốc cháy do một nguyên nhân tự nhiên nào đó. Siberia là một vùng đất giàu khí tự nhiên và có các tầng băng vĩnh cửu. Việc băng tan có thể giải phóng khí metan. Tuy nhiên, sức công phá của một vụ nổ khí metan như vậy sẽ không thể đạt đến mức độ của Tunguska,
và thiếu bằng chứng về một nguồn khí metan lớn được giải phóng đột ngột như vậy trong khu vực đó. Hơn nữa, các hiện tượng như bầu trời sáng hay sóng địa chấn toàn cầu khó có thể được giải thích chỉ bằng một vụ nổ khí. Ngoài ra, còn có những ý tưởng về chất lạ chưa biết hay thậm chí là vật chất tối. Những giả thuyết này thường đi kèm với việc không tìm thấy bằng chứng vật chất và cho rằng vật thể gây nổ là một thứ gì đó nằm ngoài bảng tuần hoàn hóa học hoặc các định luật vật lý mà chúng ta biết. Đây là những ý tưởng mang tính suy đoán thuần túy và chưa có bất kỳ bằng chứng nào ủng hộ chúng. Dù đã hơn một thế kỷ trôi qua, vụ nổ Tunguska vẫn là một bí ẩn không lời giải. Nó giống như một mảnh ghép còn thiếu trong bức tranh lớn về vũ trụ của chúng ta, một lời nhắc nhở mạnh mẽ về sự mong manh của trái đất trước các vật thể từ không gian, và cũng là một bằng chứng cho thấy vẫn còn rất nhiều điều bí ẩn trong vũ trụ mà chúng ta chưa thể lý giải. Các nhà khoa học vẫn đang tiếp tục nghiên cứu, sử dụng công nghệ hiện đại hơn để phân tích các mẫu vật còn sót lại và mô phỏng lại sự kiện. Mỗi thế hệ lại mang đến những công cụ mới, những góc nhìn mới, và hy vọng sẽ tìm ra lời giải cuối cùng. Những công nghệ tiên tiến ngày nay như phân tích đồng vị phóng xạ, mô phỏng máy tính siêu mạnh và thậm chí là các thiết bị dò tìm sóng hấp dẫn đang được sử dụng để cố gắng quay ngược thời gian và tái tạo lại khoảnh khắc kinh hoàng đó. Các nhà khoa học đã và đang phân tích các mẫu than gỗ từ khu vực Tunguska, tìm kiếm những dấu hiệu hóa học bất thường. Họ nghiên cứu các tầng băng ở Bắc Cực, nơi có thể lưu giữ những hạt bụi mịn từ vụ nổ. Thậm chí, một số nghiên cứu gần đây còn đưa ra giả thuyết về hồ Checo, một hồ nước nhỏ gần tâm chấn, có thể là một miệng hố va chạm bị che khuất. Tuy nhiên, giả thuyết này vẫn còn đang là đề tài tranh cãi gay gắt với nhiều nhà khoa học bác bỏ. Nhưng đối với Paranormal World, bí ẩn Tunguska không chỉ là một vấn đề khoa học, nó là một lời thì thầm từ quá khứ, một câu hỏi lớn về vị trí của chúng ta trong vũ trụ và về khả năng của những điều phi thường, những sự kiện siêu nhiên có thể đã và đang xảy ra xung quanh chúng ta mà chúng ta chưa thể hiểu hết. Vụ nổ Tunguska là một lời nhắc nhở rằng thế giới này còn vô vàn điều chưa được khám phá, rằng ngoài kia có thể còn rất nhiều hiện tượng nằm ngoài tầm hiểu biết và kiểm soát của con người. Nó thách thức chúng ta mở rộng tư duy, đặt câu hỏi về những gì chúng ta cho là có thể và không thể. Liệu một ngày nào đó, tấm màn bí mật về Tunguska có được vén lên hoàn toàn? Liệu chúng ta có tìm thấy một mảnh bằng chứng không thể chối cãi, một lời giải đáp duy nhất cho tất cả những câu hỏi? Hay nó sẽ mãi mãi là một lời mời gọi không ngừng đến với thế giới siêu nhiên? Kết luận và lời kêu gọi. Chúng ta đã cùng nhau đi qua hành trình dài để khám phá vụ nổ Tunguska, từ những lời kể nhân chứng rùng rợn đến những giả thuyết khoa học chặt chẽ và cả những suy đoán đầy tính siêu nhiên. Vậy, sau tất cả, đâu là lời giải đáp cuối cùng? Liệu bí ẩn này có bao giờ được làm sáng tỏ hoàn toàn? Trong phần cuối cùng này, chúng ta sẽ cùng tổng hợp lại những gì đã biết và mở ra một không gian cho những suy nghĩ của chính bạn. Phần 5. Kết luận và lời kêu gọi. Chúng ta đã cùng nhau trải qua một hành trình dài và đầy bí ẩn. Từ những lời kể rùng rợn của các nhân chứng sống sót đến những chuyến thám hiểm đầy gian nan của Leonid Kulik, chúng ta đã đi sâu vào trái tim của bí ẩn Tunguska. Chúng ta đã phân tích hai giả thuyết lớn nhất, giả thuyết thiên thạch được chấp nhận rộng rãi và giả thuyết UFO đầy hấp dẫn mà nhiều người đam mê siêu nhiên tin tưởng. Chúng ta cũng đã điểm qua những ý tưởng khác, từ lỗ đen mini cho đến phản vật chất, cho thấy sự phức tạp và đa dạng của những nỗ lực nhằm giải mã hiện tượng này. Vậy, sau tất cả những bằng chứng, những lập luận và những câu chuyện được kể lại, đâu là lời giải đáp cuối cùng cho vụ nổ Tunguska? Liệu nó có phải là một thiên thạch, một khối băng hoặc đá từ vũ trụ đã bốc hơi hoàn toàn trong bầu khí quyển trái đất, để lại một vụ nổ kinh hoàng và vô số câu hỏi chưa được giải đáp? Hay, như nhiều người tin tưởng, nó là dấu vết của một cuộc viếng thăm ngoài hành tinh, một phi thuyền UFO đã gặp nạn và biến mất, để lại một bí mật lớn hơn cả trí tưởng tượng của chúng ta? Cho đến ngày nay, bí ẩn Tunguska vẫn chưa có lời giải đáp chính thức và được chấp nhận rộng rãi. Các nhà khoa học vẫn đang tiếp tục nghiên cứu, sử dụng công nghệ tiên tiến nhất để phân tích từng hạt bụi, từng mẫu vật tìm được và mô phỏng lại sự kiện đó. Có thể, một ngày nào đó trong tương lai không xa, chúng ta sẽ tìm thấy một bằng chứng không thể chối cãi, một manh mối quyết định để vén màn bí mật này. Nhưng dù là thiên thạch hay UFO, vụ nổ Tunguska vẫn là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về sự mong manh của hành tinh chúng ta trước vũ trụ rộng lớn. Nó cũng là minh chứng cho thấy rằng, ngay cả trong thời đại công nghệ phát triển vượt bậc, vẫn còn vô vàn điều chưa biết
vô vàn hiện tượng nằm ngoài tầm hiểu biết hiện tại của con người. Đối với Paranormal World, Tunguska không chỉ là một sự kiện lịch sử, nó là một cánh cửa mở ra thế giới của những điều kỳ bí, những khả năng không tưởng và những câu hỏi không ngừng thách thức trí tò mò của chúng ta. Vậy còn bạn, sau khi nghe câu chuyện này, bạn tin vào giả thuyết nào? Liệu bạn có thấy một lời giải thích khoa học hợp lý, hay bạn cảm nhận được một điều gì đó siêu nhiên, một dấu vết của người ngoài hành tinh trong sự kiện chấn động này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Chúng tôi luôn mong muốn được lắng nghe những ý kiến và giả thuyết của bạn. Đừng quên like video này nếu bạn thấy nó thú vị và đăng ký kênh Paranormal World Thế giới siêu nhiên để không bỏ lỡ những câu chuyện bí ẩn và những khám phá đầy kịch tính tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá bí ẩn vụ nổ Tunguska. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.